Về thế mà lòng mãi nhớ mong. Miền Sa Thủy quê tôi thật đẹp, thiên nhiên ưu đãi đã dành tặng cho vùng đất này, có rừng vàng, biển bạc, với những bờ cát trải dài thơ mộng, cùng sóng vỗ miên man, một vẻ đẹp kỳ bí, xen lẫn nét mộc mạc hoang sơ. Biển ôm ấp những cánh rừng ngập mặn xanh bát ngát, với bao loài chim di trú quý hiếm, nắng và gió quen thuộc gần gũi đến lạ lùng. Nắng chiếu vào mặt biển làm óng ánh, sáng lấp lánh mà bọn trẻ con nơi đây thường gọi là sao nắng. Gió liên tục từng cơn nhẹ nhàng và âu yếm rất theo sóng thì thầm tiểu thuyền. Hương gió mang theo vị mặn của nước biển trở thành cảm giác quen thuộc với người dân và là nỗi nhớ xa xít của khách phương xa khi đã một lần đặt chân đến biển. Biển càng đẹp hơn khi chiều về, khi ánh mặt trời dần dần ngả xuống. Đó cũng là lúc biển rực rỡ nhất, lộng lẫy nhất trong ngày. Hoàng hôn rực vàng chiếu xuống mặt biển làm vàng ươm cả không gian, tạo nên nét đẹp thơ mộng. Bờ biển dài dặm dặm, nước biển mênh mông vô tận, lòng người thanh thản như sự trở về với thời kỳ xưa khai, như quên hết những lo toan buồn bề của cuộc sống. Biển quê tôi vốn dĩ hiền hòa, dù quê nhau đối mặt với sóng to gió lớn, từng con sóng âm ầm vỗ đắp vào mái bồi rồi lại tản ra xa, hòa vào dòng nước trôi ra biển. Trải qua những ngày sóng tố, biển lại hiền hòa như trước, dòng nước vẫn tiếp tục chảy, vẫn tiếp tục bao bọc và nuôi sống con người. Biển như người mẹ hiền hòa ôm ấp những đứa con, dù có đi đâu sóng cũng trôi về hòa vào lòng mẹ. Trải qua tất cả chương trình, mái tấm Phúc Lâm vẫn nằm yên mình bên thị trấn trẻ. Đền Phúc Lâm tâm linh huyền ảo bởi nét duyên xưa vốn có và tồn tại trong nỗi nhớ ở điểm nhìn của con người khi nghĩ về biển. Biển đã tô điểm vẻ đẹp cho quê hương và mang lại sự phồn vinh cho thị trấn. Biển cũng đã trở thành ký ức khó quên đối với những ai đã một lần đặt chân đến nơi này. Thank you.